Bạn có bao giờ cảm thấy một nỗi bất an mơ hồ len lỏi trong lòng khi bước vào tháng 7 âm lịch? Như thể có điều gì đó nhỏ bé, vô hình lại đủ sức khiến tâm hồn ta nghiêng ngả, khiến đôi mắt trở nên nhạy cảm với những âm thanh, bóng tối hay ánh sáng lập lòe. Thật ra, đó không phải là hư vô. Đó là lời nhắc dịu dàng từ truyền thống, từ cõi tâm linh vốn vẫn lẫn khuất quanh ta. Đôi khi xuất hiện trong hình hài một chiếc đồng hồ cũ, một bức tranh kỳ dị hay một món đồ tưởng chừng vô tri. Xin kính mời các bạn cùng tôi bước vào hành trình này, không chỉ để nghe mà còn để cảm nhận, để chiêm nghiệm. Chúng ta sẽ khám phá bát quy kỳ tháng cô hồn, những vật phẩm mà theo quan niệm xưa và trải nghiệm thực tế đời sống, tốt nhất không nên đưa vào nhà trong tháng cô hồn. Nhưng không chỉ là liệt kê, đây là lời nhắc để giữ vững tâm, sống cẩn trọng và an lành với gia đạo. Để nội dung thêm phần sinh động, tôi sẽ kể cho bạn những câu chuyện thực tế. Anh Tính với chiếc đồng hồ cổ kỳ lạ, chị Mai với chiếc áo dài trắng gây ác mộng, ông Hùng với dao kéo làm gia đình xáo trộn, anh Long và mảnh đất tháng cô hồn đầy trắc trở, chị Lan treo tranh rừng khiến cả nhà mất ngủ. Những câu chuyện này không phải để gieo sợ hãi, mà để bạn nhận ra rằng tâm linh không chỉ là lý thuyết mà là hiện hữu trong đời sống hàng ngày. Cuối hành trình, chúng ta sẽ gom góp những bài học sống vừa từ trí tuệ Phật Pháp, vừa từ sự phản chiếu nội tâm của chính mình. Bạn sẽ nhận ra rằng sự an yên không nằm ở đâu khác mà bắt đầu từ tâm vô lo, tâm vô sát, nơi mà mọi năng lượng tiêu cực không thể xâm nhập. Quý đạo hữu kính mến, xin đừng quên bấm nút đăng ký kênh Suối Nguồn Phật Pháp và chia sẻ nội dung video này đến những người thân của bạn để chúng ta có thể gặp lại nhau trong hành trình chiêm nghiệm và cùng tắm mát dưới dòng suối nhiệm màu của Phật Pháp. Bạn có bao giờ cảm thấy một cảm giác mơ hồ, khó giải thích khi bước vào tháng 7 âm lịch? Một cảm giác nhỏ bé nhưng đủ sức làm tâm hồn ta nhảy lên, khiến những ánh sáng lập lòe, những tiếng động tưởng chừng vô hại trở nên đáng chú ý. Có người cho rằng đó là sự tưởng tượng, là sợ hãi vô căn cứ. Nhưng nếu nhìn sâu vào truyền thống dân gian, vào trí tuệ Phật Pháp, chúng ta sẽ nhận ra rằng không phải hư vô, mà là lời nhắc dịu dàng từ cõi linh, từ những năng lượng vô hình vẫn luôn hiện hữu quanh ta. Tháng 7 âm lịch, hay còn gọi là tháng cô hồn, là thời điểm mà âm, dương giao hòa, nơi quỷ môn quan được Diêm Vương mở ra để linh hồn có cơ hội trở về trần gian. Người xưa quan sát rằng vào tháng này có nhiều câu chuyện bất an, nhiều sự cố bất ngờ, từ mất ngủ, cãi vã đến những biến cố nhỏ trong gia đạo. Không phải mọi điều này đều là mê tín, mà là một cách để chú ý đến năng lượng tinh thần và môi trường sống, để sống tỉnh thức hơn, cẩn trọng hơn. Xin mời bạn bước vào một hành trình không chỉ để nghe mà còn để cảm nhận, chiêm nghiệm và nhìn nhận lại cách ta chọn lựa vật phẩm, chọn màu sắc, chọn thời điểm trong đời sống hàng ngày. Trong video này, chúng ta sẽ khám phá bát quy kỳ tháng cô hồn, những vật phẩm mà theo quan niệm xưa và trải nghiệm thực tế đời sống, tốt nhất không nên đưa vào nhà trong tháng cô hồn. Nhưng hãy nhớ, đây không phải danh sách nhằm gieo sợ hãi. Đây là lời nhắc để giữ vững tâm, sống cẩn trọng và an lành với gia đạo. Mỗi món đồ, mỗi hành động đều có thể tạo ra năng lượng tích cực hoặc tiêu cực. Khi tâm chúng ta bình an, vật dụng cũng trở nên bình an. Khi tâm dao động, vật dụng trở nên nặng nề, tạo cảm giác khó chịu. Để nội dung thêm sinh động, tôi sẽ kể cho bạn những câu chuyện thực tế. Anh Tính, người yêu sưu tầm đồng hồ cổ, đã gặp sự kiện kỳ lạ với chiếc đồng hồ gỗ mun trong tháng cô hồn. Chiếc đồng hồ kêu lạ, những giấc mơ khó hiểu kéo đến, và chỉ sau lễ cầu siêu, trả lại món đồ, gia đình anh mới trở lại bình yên. Chị Mai mua áo dài trắng để mặc lễ, nhưng đêm đêm gặp ác mộng, lạnh buốt, phải làm lễ thanh tịnh và tặng áo cho người nghèo mới cảm thấy nhẹ nhõm. Ông Hùng
bộ dao kéo mới mua làm gia đình cãi vã, phải tẩy và trao lại người khác để hóa giải xung đột. Anh Long mua mảnh đất vào tháng cô hồn, gặp rắc rối pháp lý và sự bất an trong gia đạo. Chỉ sau khi phóng sinh và trả lại đất, mọi chuyện mới ổn. Chị Lan treo tranh rừng tối u ám, cả gia đình mất ngủ, tháo tranh và tụng kinh Đại Bi mới đem lại sự tĩnh lặng. Những câu chuyện này không nhằm gieo sợ hãi, mà để bạn nhận ra rằng tâm linh không chỉ là lý thuyết, mà đã hiện hữu trong đời sống thực tế, trong những đêm mất ngủ, trong chiếc đồng hồ cổ kêu lúc nửa đêm, trong mảnh đất tưởng chừng vô tri nhưng nặng nề bất thường. Trong Phật Pháp, chúng ta học rằng mọi sự vật đều không tách rời khỏi nhân duyên. Một chiếc đồng hồ cũ, một món đồ xe cần hèn, một màu sắc hay một bức tranh, tất cả đều là dấu vết của năng lượng đã lưu giữ, đã vận hành. Khi bạn chọn vật dụng với tỉnh thức, quan sát trực giác và thanh tịnh hóa trước khi dùng, bạn tạo ra một môi trường sống an lành, nơi năng lượng xấu khó xâm nhập. Cuối hành trình này, chúng ta sẽ gom góp những bài học sống vừa từ trí tuệ Phật Pháp cổ xưa, vừa từ phản chiếu nội tâm của chính mình. Bạn sẽ nhận ra rằng sự an yên bắt đầu từ tâm vô lo, tâm vô sát. Khi tâm bình an, thế giới bên ngoài cũng trở nên nhẹ nhàng. Khi tâm dao động, mọi vật đều trở nên nặng nề. Và bây giờ, xin mời quý vị đạo hữu của kênh Suối Nguồn Phật Pháp cùng tôi đi sâu vào từng món vật phẩm cần cẩn trọng trong tháng cô hồn, từng câu chuyện minh họa và những phương pháp hóa giải theo Phật Pháp, để không chỉ hiểu mà còn cảm nhận sự tinh tế trong từng chi tiết đời sống. Trong tháng 7 âm lịch, một trong những món đồ mà người xưa khuyên không nên mua là đồ cổ, đồ đã qua sử dụng không rõ nguồn gốc, bao gồm trang sức, quần áo cũ, nội thất, gương, đồng hồ và nhiều vật dụng khác. Theo quan niệm dân gian, những món đồ này thường lưu giữ năng lượng của chủ cũ, có thể là oan khí, linh hồn chưa siêu thoát, hoặc những năng lượng tiêu cực mà chủ trước đã để lại. Khi mang vào nhà trong tháng cô hồn, năng lượng âm dương giao hòa sẽ làm cho những năng lượng này trở nên mạnh mẽ hơn, từ đó gây ra bất an, mâu thuẫn hoặc rối loạn tinh thần trong gia đình. Phật Pháp cũng nhắc nhở, mọi vật đều là duyên, nhưng không phải mọi duyên đều lành. Khi tiếp nhận một món đồ, bạn không chỉ tiếp nhận vật chất, mà còn tiếp nhận năng lượng, ký ức và dấu vết của nhân duyên đã qua. Nếu không tỉnh giác, những năng lượng này có thể tác động lên tâm trí, cảm xúc, thậm chí là sức khỏe. Anh Tính, một người yêu thích sưu tầm đồng hồ cổ, tình cờ tìm thấy một chiếc đồng hồ gỗ muôn trên chợ đồ cũ. Chiếc đồng hồ có vẻ đẹp cổ kính, chạm khắc tinh xảo, mang dáng vẻ quý tộc. Anh Tính vui mừng mua về nhà mà không tìm hiểu nguồn gốc. Vài đêm sau, những giấc mơ kỳ lạ kéo đến. Anh thấy một ông lão buồn bã đứng bên chiếc đồng hồ, ánh mắt đượm nỗi cô đơn và oán trách. Trong nhà, đồng hồ tự kêu những tiếng lạ, kim đồng hồ chạy ngược nhịp, không đúng thời gian. Anh Tính bắt đầu cảm thấy lo lắng, mất ngủ, căng thẳng, và gia đình cũng có cảm giác nặng nề khi bước vào phòng có đồng hồ. Một người bạn Phật tử khuyên anh tìm đến sư thầy cầu siêu, làm lễ thanh tịnh và trả lại món đồ. Anh Tính đã thực hiện, và sau đó gia đạo trở lại bình yên, cảm giác nặng nề biến mất. Chiếc đồng hồ đã được người khác tiếp nhận và năng lượng xấu được hóa giải. Dưới góc nhìn Phật Pháp từ câu chuyện trên, chúng ta hiểu rằng luật nhân quả, karma, mỗi món đồ mang theo dấu ấn của hành vi, tư tưởng và tình cảm của chủ trước. Khi năng lượng đó chưa được hóa giải, chúng có thể ảnh hưởng đến người tiếp nhận. Trường hợp anh Tính minh họa rõ ràng, đồng hồ giữ dấu vết oan khuất, tạo ra ảnh hưởng tiêu cực. Nghi thức thanh tịnh, cầu siêu, tụng kinh và trả lại vật là phương pháp hóa giải nhân duyên xấu, đồng thời giúp người sống nhận ra trách nhiệm của mình trong việc tiếp nhận năng lượng.
Nhận thức nội tâm, khi anh Tính để ý trực giác của mình, anh cảm nhận được sự bất ổn. Đây là cách Phật Pháp nhắc nhở, tỉnh giác là năng lượng bảo vệ tâm. Trong xã hội hiện đại, đồ xe second hand, đồ vintage rất phổ biến. Đây là xu hướng tiết kiệm, thân thiện môi trường và đôi khi mang tính thẩm mỹ cao. Tuy nhiên, tỉnh giác và hiểu biết vẫn là điều quan trọng. Hiểu rõ nguồn gốc món đồ. Nếu có thông tin rõ ràng về người bán, xuất xứ, lịch sử của món đồ, bạn có thể giảm thiểu rủi ro năng lượng xấu. Quan sát trực giác, khi nhìn món đồ mà cảm giác khó chịu hoặc năng lượng nặng nề, hãy nghe theo trực giác. Năng lượng không nhìn thấy bằng mắt, nhưng trực giác là công cụ tâm linh nhạy bén nhất. Hóa giải trước khi sử dụng. Nếu bạn vẫn muốn sử dụng, có thể làm lễ thanh tịnh bằng nước muối, lá bưởi, tụng kinh Vu Lan, Đại Bi, hoặc đơn giản là đặt dưới ánh nắng mặt trời để sưởi năng lượng cho món đồ. Như vậy, đồ cũ không hoàn toàn xấu. Nó có thể là duyên lành nếu ta biết chọn lọc, hiểu rõ và giữ tâm an khi tiếp nhận. Năng lượng cũ trong đồ vật. Trong Phật Pháp, mọi vật chất đều là vật chất cộng năng lượng. Khi một món đồ đã từng gắn liền với con người, nó mang theo tinh thần, cảm xúc và nghiệp lực của chủ trước. Tháng cô hồn, năng lượng nhạy cảm. Khi âm dương giao hòa, năng lượng xung quanh trở nên nhạy cảm hơn. Các món đồ mang dấu vết tiêu cực dễ tạo ra xung động trong nhà, mâu thuẫn hoặc cảm giác nặng nề, khó chịu. Định tâm và trực giác. Phật Pháp dạy rằng tâm là chủ tể vạn pháp. Khi tâm an, năng lượng bên ngoài khó tác động. Khi tâm dao động, mọi thứ xung quanh đều trở nên nặng nề. Vì vậy, lựa chọn vật dụng trong tháng cô hồn là thực hành tỉnh giác, kết hợp trí tuệ và lòng từ bi. Ngoài trường hợp anh Tính, còn có nhiều ví dụ thực tế. Chị Hương mua gương cũ trên mạng, vài ngày sau, thường thấy bóng mình biến dạng trong gương, cảm giác lạnh buốt, mất ngủ. Sau khi làm lễ thanh tịnh và rửa gương bằng nước muối, cảm giác bất an biến mất. Ông Nam mua bộ bàn ghế cũ, ban đầu gia đình thấy bình thường, nhưng sau một tuần, cãi vã liên tục vì những chuyện nhỏ nhặt. Ông quyết định đặt bàn ghế ngoài sân, tụng kinh cầu siêu, và mọi sự trở lại bình yên. Những câu chuyện này nhấn mạnh rằng năng lượng không vô hình nhưng tác động rất thật, và Phật Pháp cung cấp công cụ để nhận diện và hóa giải. Kính thưa quý đạo hữu, đồ cổ, đồ cũ không rõ nguồn gốc không hoàn toàn xấu, nhưng cần tỉnh giác và am hiểu. Trực giác, quan sát năng lượng và nghi thức thanh tịnh là cách hóa giải nhân duyên tiêu cực. Tháng cô hồn là dịp đặc biệt, nên cẩn trọng trong tiếp nhận vật dụng, vừa bảo vệ tâm, vừa giữ an yên gia đạo. Như lời Phật dạy, chớ để tâm dao động, vật gì cũng vô hại, tâm an, vạn vật đều an. Thưa quý đạo hữu, quần áo là vật dụng gắn liền với cơ thể, năng lượng và cảm xúc của con người. Trong tháng 7 âm lịch, màu trắng đặc biệt được xem là kiên kỵ. Theo quan niệm dân gian, màu trắng tượng trưng cho chia ly, tàn tóc, đồng thời dễ thu hút vong linh, âm khí trong tháng cô hồn. Phật Pháp nhìn nhận rằng màu sắc có tần số rung động nhất định. Màu trắng trong bối cảnh tang chế có thể tác động lên tâm trạng và năng lượng tinh thần, khiến người mặc dễ cảm thấy lạnh lùng, bất an hoặc cô độc. Chính vì vậy, mua quần áo trắng vào tháng cô hồn không chỉ là vấn đề may mắn, mà còn là yếu tố tâm linh, cần cẩn trọng để tránh năng lượng tiêu cực len lỏi vào gia đạo. Chị Mai, một giáo viên mầm non, yêu thích áo dài trắng vì vẻ thanh lịch và tinh khôi. Vào tháng 7 âm lịch, chị mua một chiếc áo dài trắng, không chú ý tới tháng âm lịch. Vài đêm sau, chị bắt đầu có giấc mơ lặp đi lặp lại, đứng giữa cánh đồng u tối, bóng người mờ ảo vây quanh, cảm giác lạnh buốt và cô đơn. Chị thấy trong nhà luôn có cảm giác nặng nề, khó chịu, và một số thành viên gia đình
cũng cảm nhận sự bất an khi bước vào phòng nơi áo dài trắng được treo. Sau khi chia sẻ với một người bạn Phật tử, chị được khuyên làm lễ thanh tịnh, tụng kinh Vu Lan, Đại Bi, thắp hương báo hiếu và tặng áo dài cho người nghèo. Kết quả, năng lượng tiêu cực giảm dần, chị Mai cảm thấy bình an, giấc ngủ ngon trở lại và cảm giác lạnh lẽo trong nhà biến mất. Chiếc áo trắng là một vật duyên, nhưng duyên này mang theo năng lượng tiêu cực tiềm ẩn vì thời điểm và màu sắc. Phật Pháp dạy, duyên lành thì tiếp nhận, duyên dữ thì hóa giải. Khi nhận ra năng lượng bất an, hành động làm lễ và bố thí là cách hóa giải duyên dữ. Màu sắc không chỉ là thẩm mỹ mà còn tác động lên tâm lý và năng lượng tinh thần. Màu trắng trong tháng cô hồn có thể làm tăng cảm giác lạnh lùng, xa cách, dễ thu hút âm khí. Thay đổi màu sắc hợp tâm và thời gian là cách điều hòa năng lượng. Ví dụ chọn pastel, hồng nhạt, nâu dịu thay vì trắng tinh. Việc tặng áo dài cho người nghèo không chỉ là giải phóng món đồ khỏi năng lượng tiêu cực mà còn gieo nhân lành, tạo duyên tốt. Phật Pháp nhấn mạnh, bố thí là phương tiện làm sạch nghiệp lực, giảm bớt khổ đau cho cả người cho và người nhận. Trong thời đại hiện nay, mua quần áo trắng không hẳn xấu, nhưng việc mua trong tháng cô hồn cần tỉnh giác. Khi chọn màu sắc quần áo, hãy cân nhắc tần số năng lượng, tâm trạng của bản thân và không gian sống. Có thể biến việc chọn quần áo thành thực hành tâm linh. Ô màu sắc ấm áp tạo cảm giác bình an. Ô màu sắc u tối dễ kích thích tâm lý lo âu, phiền muộn. Ví dụ, chị Mai nếu chọn màu hồng nhạt hay pastel sẽ cảm thấy ấm áp, an nhiên, thay vì lạnh lẽo, cô đơn. Dưới góc nhìn tâm linh và năng lượng thì màu trắng, cao, lạnh có thể phản chiếu năng lượng cô độc. Màu ấm, nâu, pastel, hồng nhạt, dịu, mềm dễ thu hút năng lượng tích cực. Tháng 7 âm lịch, năng lượng âm dương giao hòa, linh hồn lang thang nhiều. Những màu sắc gắn với tang chế dễ tạo điểm cộng cho âm khí bám vào không gian sống. Khi tâm an, bạn không bị ảnh hưởng bởi năng lượng bên ngoài. Khi cảm giác bất an xuất hiện, đó là thông điệp từ tâm và trực giác, nhắc nhở cần làm lễ hoặc bố thí để hóa giải. Anh Hòa mua áo sơ mi trắng trong tháng 7, vài ngày sau luôn cảm giác lạnh lùng, căng thẳng khi làm việc tại nhà, mặc dù công việc bình thường. Anh đã thay đổi màu áo sang pastel xanh nhạt, kết hợp thắp hương và tụng kinh ngắn, và cảm nhận tâm trạng dễ chịu, năng lượng nhẹ nhàng trở lại. Dì Lan mua váy trắng cho con bé liên tục khóc đêm, ngủ không yên giấc. Dì tặng váy cho người bạn nghèo, đồng thời tụng kinh Vu Lan, và con bé ngủ ngoan hơn, tâm trạng vui vẻ hơn. Những ví dụ này minh họa rằng năng lượng và tâm linh liên quan chặt chẽ, và Phật Pháp cung cấp công cụ nhận biết và hóa giải, từ trực giác, nghi lễ đến bố thí. Quần áo trắng trong tháng cô hồn không xấu, nhưng cần thận trọng, đặc biệt với trẻ nhỏ và không gian sống. Trực giác, nhận biết màu sắc, bố thí và nghi lễ là những công cụ hữu hiệu để bảo vệ năng lượng gia đạo. Phật Pháp nhấn mạnh tâm an là quan trọng nhất. Khi tâm an, năng lượng bên ngoài khó tác động. Như lời Phật dạy, tâm chính là nơi trú ngụ của an lạc. Khi tâm thanh tịnh, mọi vật cũng thanh tịnh. Quý đạo hữu kính mến, xin đừng quên bấm nút đăng ký kênh Suối Nguồn Phật Pháp và chia sẻ nội dung video này đến những người thân của bạn để cùng lan tỏa những điều an lành đến mọi người. Kính thưa quý đạo hữu, kênh Suối Nguồn Phật Pháp. Dao kéo, vật sắc nhọn là công cụ thiết yếu trong sinh hoạt hàng ngày, nhưng theo quan niệm dân gian và Phật Pháp, trong tháng 7 âm lịch, những vật dụng này cần cẩn trọng khi mua hoặc sử dụng. Vật sắc nhọn mang theo sát khí, có thể tạo ra xung đột, cãi vã hoặc tác động tiêu cực lên năng lượng trong gia đạo. Âm dương giao hòa trong tháng cô hồn
khiến năng lượng tiêu cực dễ bám vào vật sắc nhọn, từ đó tác động đến tâm trạng, sức khỏe và các mối quan hệ. Phật Pháp nhìn nhận rằng dao kéo là biểu tượng của khả năng cắt đứt, vừa có thể cắt đứt cái xấu, nhưng cũng có thể cắt đứt mối quan hệ tốt nếu sử dụng sai thời điểm và cách thức. Do đó, trong tháng cô hồn, cần tỉnh giác và cân nhắc trước khi mua hay dùng dao kéo mới. Ông Hùng, một doanh nhân, mua một bộ dao sắc bén cao cấp vào đầu tháng 7 âm lịch để dùng trong bếp. Vài ngày sau, ông xảy ra tranh cãi với vợ con chỉ vì những chuyện nhỏ nhặt như thái rau hay chuẩn bị bữa tối. Một ngày, trong lúc sơ ý, ông cắt tay khi thái đồ ăn, tuy nhẹ nhưng cảm giác nặng nề và bất an tăng dần. Khi chia sẻ với một sư thầy, ông được khuyên làm lễ tẩy, cầu siêu và tặng bộ dao cho người cần, đồng thời dùng nghi thức rửa dao bằng nước muối và hoa bưởi. Kết quả, sau khi thực hiện các nghi lễ, gia đình ông hòa thuận trở lại, tâm trạng ông nhẹ nhõm và các vật dụng sắc nhọn không còn mang năng lượng tiêu cực nữa. Quý đạo hữu thân mến, dao kéo là công cụ nhưng cũng là biểu tượng năng lượng. Dao có thể tượng trưng cho sức mạnh, quyền lực, sự sắc bén của trí tuệ, nhưng nếu dùng sai thời điểm, dễ tạo ra sát khí trong tâm và ngoài đời. Phật Pháp nhắc nhở, sắc bén ngoài tay cũng phải đi đôi với lòng từ bi trong tâm. Rửa dao bằng nước muối lá bưởi, cầu siêu, phóng sinh là cách hòa giải năng lượng. Không chỉ làm sạch vật lý, mà còn làm sạch tâm trí, giảm sát khí, gieo nhân lành cho gia đạo. Dao kéo trong tháng cô hồn dễ tạo xung khắc, biểu hiện bằng cãi vã, mâu thuẫn gia đình, tai nạn nhỏ. Biết nhận diện sát khí, thực hiện nghi lễ hóa giải, giúp chuyển hóa năng lượng xấu thành nhân lành, duy trì hòa khí và an lạc trong nhà. Trong thời đại hiện nay, dao kéo là vật dụng thông thường, nhưng tâm trí của người sử dụng là yếu tố quyết định năng lượng. Tháng cô hồn, hãy giữ tâm từ bi, kiềm chế nóng nảy và cân nhắc không mua hoặc sử dụng dao kéo mới nếu không cần thiết. Nếu bắt buộc, có thể làm nghi lễ nhẹ nhàng như rửa bằng nước muối, thắp hương, tụng kinh ngắn để truyền năng lượng bình an vào vật sắc nhọn. Ví dụ, bếp trưởng trong nhà hàng có thể tẩy dao bằng nước muối, cầu nguyện ngắn để giữ năng lượng tích cực cho bữa ăn và an toàn cho mọi người. Dưới góc nhìn tâm linh và năng lượng thì dao kéo là vật cắt đứt, có thể cắt xung đột hoặc gây ra xung đột tùy vào tâm ý người sử dụng. Tâm từ bi dao kéo trở thành công cụ phục vụ gia đình, tâm sân dao kéo trở thành sát khí. Tháng cô hồn và năng lượng âm dương, âm khí tăng cao, vật sắc nhọn dễ thu hút năng lượng bất lợi. Khi nhận thấy xung khắc xảy ra, tạm dừng sử dụng hoặc thực hiện nghi lễ là cách thông minh và an toàn. Tâm an là tối thượng, khi tâm thanh tịnh, vật sắc nhọn không còn sức ảnh hưởng xấu. Phật Pháp nhắc chúng sanh do tâm mà sanh, do tâm mà diệt. Dao kéo cũng vậy, năng lượng của nó phụ thuộc vào tâm người sử dụng. Anh Nam mua dao mới trong tháng 7, ban đầu thấy dao bén, tiện lợi. Tuy nhiên, gia đình anh thường xuyên cãi vã nhỏ, con cái hay cáu giận. Anh làm theo hướng dẫn, rửa dao bằng nước muối, thắp hương, bố thí, và sau một tuần mọi thứ hòa thuận trở lại. Chị Hạnh, nhân viên văn phòng, mua dao nhỏ để nấu ăn tại nhà trong tháng cô hồn, thấy khó chịu, căng thẳng khi thấy thực phẩm. Chị tặng dao cho người thân, kết hợp tụng kinh Đại Bi và cảm nhận tâm bình an, năng lượng nhẹ nhàng. Những ví dụ này minh họa rằng dao kéo không xấu, nhưng sát khí tiềm ẩn cần nhận biết và hóa giải. Phật Pháp cung cấp công cụ nhận diện và hóa giải năng lượng tiêu cực từ nghi lễ, bố thí đến trực giác. Dao kéo và vật sắc nhọn cần thận trọng trong tháng cô hồn, vì sát khí có thể tác động tới gia đạo và tinh thần. Nghi lễ tẩy rửa, bố thí và cầu nguyện là cách hiệu quả
để bảo vệ năng lượng tích cực. Phật Pháp nhấn mạnh tâm an là quan trọng nhất. Khi tâm thanh tịnh, sát khí bên ngoài không còn sức ảnh hưởng. Lời dạy Phật, tâm chính là chủ nhân của mọi nghiệp. Khi tâm an, mọi vật cũng an. Bạn thân mến, mua bán nhà đất, giao dịch lớn về tài sản là những quyết định quan trọng trong đời sống mỗi người. Tuy nhiên, theo quan niệm dân gian và Phật Pháp, tháng 7 âm lịch là thời điểm nên thận trọng. Âm dương giao hòa, linh hồn lang thang nhiều, năng lượng tiêu cực dễ bám vào các giao dịch lớn, từ đó có thể tạo ra rắc rối pháp lý, tai nạn hoặc mâu thuẫn trong gia đình. Người xưa tin rằng tháng cô hồn không phải thời điểm thuận lợi cho việc đầu tư lớn, không chỉ vì tâm lý bất an mà còn do năng lượng xung quanh bất ổn, có thể tác động gián tiếp đến kết quả giao dịch. Phật Pháp cũng nhìn nhận rằng mọi hành động đều gắn với nghiệp lực. Một giao dịch lớn nếu được thực hiện trong thời điểm không thuận, có thể tăng nghiệp xấu, tạo stress, căng thẳng tinh thần. Ngược lại, thực hiện khi tâm an và chuẩn bị kỹ càng sẽ giúp giao dịch trở nên minh bạch, suôn sẻ và mang năng lượng tích cực. Anh Long, một người làm kinh doanh bất động sản, mua một mảnh đất vào đầu tháng 7 âm lịch với giá hợp lý, nhưng có linh cảm bất an. Vài ngày sau, trong quá trình giao dịch, sự cố pháp lý bất ngờ phát sinh, hồ sơ bị trì hoãn và anh cảm nhận gia đình căng thẳng vì phải bàn luận nhiều. Một đêm, anh mơ thấy những linh hồn lang thang quanh mảnh đất, ánh mắt trông nặng nề và buồn bã. Anh tìm đến sư thầy, được hướng dẫn phóng sinh 49 con cá chép, cầu siêu và trả lại đất. Sau khi thực hiện nghi lễ, mọi rắc rối pháp lý dần được hóa giải. Gia đình anh Long cảm thấy tinh thần nhẹ nhõm, không còn áp lực và bất an. Câu chuyện này nhấn mạnh rằng không chỉ giá cả hay pháp lý, mà năng lượng tinh thần và tâm linh cũng ảnh hưởng đến giao dịch lớn. Theo Phật Pháp, mọi hành động đều để lại nghiệp. Một quyết định lớn như mua nhà đất, nếu thực hiện trong thời điểm năng lượng bất ổn, có thể tạo ra nghiệp xấu, khiến người và vật đều chịu ảnh hưởng. Phóng sinh, cầu siêu và trả lại tài sản là cách chuyển hóa nghiệp, giúp cân bằng âm dương và mang lại an lành cho gia đạo. Tâm an là nền tảng. Khi tâm bình an, mọi quyết định đều sáng suốt. Giao dịch lớn nên được thực hiện khi tinh thần ổn định, tránh mua vào tháng cô hồn nếu cảm giác bất an chi phối. Học cách lắng nghe trực giác như anh Long, cảm giác bất an là cảnh báo nội tâm, phản ánh sự tương tác giữa năng lượng xung quanh và tâm trạng bản thân. Phật Pháp dạy, tâm chính là chủ nhân của nghiệp, lắng nghe tâm để biết thời điểm thuận lợi. Trong xã hội hiện đại, việc mua nhà đất, đầu tư lớn luôn đi kèm áp lực tài chính và tâm lý. Tháng cô hồn, nếu không cân nhắc, có thể khiến con người dễ nóng vội, ra quyết định thiếu sáng suốt. Tôi thường khuyên bạn bè mình rằng, trong tháng cô hồn, hãy ưu tiên quan sát, lắng nghe, lên kế hoạch, nhưng chưa thực hiện các giao dịch quan trọng. Nếu lỡ giao dịch, hãy kết hợp cầu siêu, phóng sinh, thắp hương và suy ngẫm về tâm. Đây không phải mê tín, mà là cách lấy lại cân bằng tâm, tạo năng lượng tích cực cho cả người và vật. Ví dụ, một khách hàng thân thiết mua căn hộ vào tháng 7, liên tục gặp vấn đề giấy tờ. Sau khi tạm hoãn ký hợp đồng, tụng kinh Vu Lan và thực hiện phóng sinh nhỏ, khách hàng cảm nhận giải tỏa căng thẳng, mọi vấn đề pháp lý được giải quyết nhanh hơn, minh chứng rằng năng lượng tinh thần và tâm linh tác động không nhỏ đến kết quả thực tế. Mỗi quyết định về tài sản lớn đều mang theo năng lượng định hướng đời sống, không chỉ về vật chất mà còn về tinh thần. Tháng cô hồn, âm khí tăng, dễ tạo căng thẳng, lo lắng, mâu thuẫn, từ đó ảnh hưởng đến giấy tờ, quan hệ, thậm chí vận may. Có sự tương tác giữa tâm trí và môi trường. Khi tâm bất an, cảm nhận rủi ro tăng, các quyết định trở nên thiếu minh bạch hoặc nóng vội.
Thực hiện nghi lễ như cầu siêu, phóng sinh, tụng kinh giúp ổn định năng lượng nội tâm. Từ đó năng lượng xung quanh cũng trở nên hài hòa hơn. Mua nhà đất không chỉ là giao dịch vật chất mà còn là nghiệp lực tâm linh. Thực hành Phật Pháp, dù là tụng kinh Vu Lan hay Đại Bi, là cách thấu hiểu nghiệp lực, chuyển hóa năng lượng và bảo vệ gia đạo. Chị Lan, một người làm nhân sự, mua căn hộ mới vào tháng cô hồn. Ban đầu cảm giác rất thích, nhưng một số giấy tờ bị trì hoãn và xung đột nhỏ trong gia đình khiến chị căng thẳng. Chị thực hiện tụng kinh Đại Bi, thắp hương, làm việc từ thiện nhỏ, cảm nhận năng lượng gia đình trở nên nhẹ nhàng, quyết định minh bạch hơn. Anh Minh, doanh nhân, chuẩn bị đầu tư vào dự án bất động sản lớn. Tháng 7 âm lịch, anh dừng lại, phóng sinh cá, cầu siêu và thực hiện lễ tâm trước khi ký hợp đồng. Sau khi tháng cô hồn kết thúc, anh tiến hành giao dịch và mọi chuyện suôn sẻ, gia đạo bình an. Những ví dụ minh họa rằng giao dịch lớn không chỉ phụ thuộc vào pháp lý và tài chính, mà còn phụ thuộc vào năng lượng tinh thần và tâm linh, đặc biệt trong tháng cô hồn. Như vậy, mua nhà đất, giao dịch lớn trong tháng cô hồn nên cân nhắc kỹ càng để tránh sát khí và xung khắc. Tâm an và nghi lễ tâm linh giúp cân bằng năng lượng, giảm rủi ro và bảo vệ gia đạo. Phật Pháp nhắc nhở, tâm là chủ nhân của mọi nghiệp. Khi tâm thanh tịnh, mọi sự cũng trở nên minh bạch và an lành. Bài học cho chúng ta là cần thận trọng với quyết định quan trọng, hòa hợp tâm và môi trường, biết hóa giải năng lượng tiêu cực sẽ giúp mỗi giao dịch trở thành duyên lành, không còn là rắc rối. Thưa quý đạo hữu, tranh ảnh và tượng u ám, ma mị thường mang năng lượng tiêu cực, khiến gia đình căng thẳng, giấc ngủ không yên, tinh thần bất ổn. Theo quan niệm dân gian, tháng 7 âm lịch, năng lượng âm khí tăng cao, những hình ảnh u tối sẽ kích thích tà khí, phiền não. Phật Pháp nhìn nhận năng lượng tâm linh tồn tại trong mọi vật thể, đặc biệt là các tượng, tranh có hình ảnh rùng rợn hoặc tiêu cực. Chúng tác động trực tiếp đến tâm thức người sống, làm tăng lo âu, sợ hãi, thậm chí gây bất hòa trong gia đạo. Chị Lan, một người yêu nghệ thuật nhưng chưa hiểu hết về năng lượng vật phẩm, mua một bức tranh rừng u ám với bóng người mờ ảo treo trong phòng khách. Ngay sau khi treo, gia đình chị bắt đầu mất ngủ hay cáu gắt, bực bội không rõ lý do. Chị cảm thấy không gian sống nặng nề, ngột ngạt, tinh thần căng thẳng. Sau khi tìm hiểu, chị được hướng dẫn tháo tranh, tụng kinh Đại Bi, thắp hương, làm phóng sinh nhỏ. Chỉ sau một tuần, gia đình chị Lan cảm nhận không gian nhẹ nhàng hơn, giấc ngủ được cải thiện, tinh thần an ổn. Câu chuyện minh họa rằng vật phẩm nghệ thuật không chỉ mang giá trị thẩm mỹ mà còn mang năng lượng tinh thần. Nếu không cân nhắc kỹ, đặc biệt trong tháng cô hồn, năng lượng tiêu cực có thể ảnh hưởng trực tiếp đến con người. Phật Pháp dạy rằng mọi vật đều có năng lượng, nhất là khi chúng được tạo ra với hình ảnh tiêu cực, rùng rợn. Khi treo tranh hay tượng u ám, năng lượng này tương tác với tâm trí gia chủ, có thể tạo stress, sợ hãi hoặc tâm bất an. Ngôi nhà là không gian năng lượng của gia đình. Nếu năng lượng vật phẩm tiêu cực, nó làm tăng bất hòa, mất ngủ, stress. Tháo bỏ hoặc chuyển tranh tượng sang nơi khác, đồng thời tụng kinh, thắp hương, làm từ thiện, phóng sinh sẽ giúp cân bằng năng lượng, tạo môi trường sống yên lành. Tranh u ám thường kích thích trực giác cảnh giác, khiến người sống luôn trong trạng thái căng thẳng. Phật Pháp dạy tâm là chủ nhân của mọi cảnh vật. Nếu chúng ta biết nhận diện và điều chỉnh, năng lượng tiêu cực sẽ không chi phối. Nghệ thuật là tấm gương phản chiếu tâm trạng con người. Nếu bạn mong muốn an nhiên, nên chọn tranh phong cảnh, hoa lá, mặt Di Lặc hiền hòa. Tôi thường khuyên bạn bè mình trước khi treo tượng hoặc tranh, hãy quan sát cảm giác khi nhìn vào vật phẩm. Nếu tim bạn co lại
hoặc cảm giác nặng nề, đó là cảnh báo năng lượng tiêu cực. Chọn vật phẩm hợp năng lượng gia đình không chỉ là thẩm mỹ, mà còn là lựa chọn tâm linh, giúp gia đạo an yên, tâm sáng. Ví dụ, một khách hàng mua bức tượng Phật Di Lặc nhỏ và treo nơi phòng khách thay vì bức tượng rừng u ám. Gia đình cảm nhận tinh thần nhẹ nhàng, con trẻ ngoan ngoãn, giấc ngủ yên bình. Đây là minh chứng rằng năng lượng tích cực từ vật phẩm giúp củng cố tâm an. Vật phẩm như năng lượng hình ảnh, mỗi tranh, tượng đều mang tần số rung động riêng, ảnh hưởng đến tâm trạng và vận khí con người. Trong tháng cô hồn, năng lượng âm tăng cao, nên tranh u ám có thể nhân đôi tác động tiêu cực. Tâm bất an sẽ kích hoạt năng lượng tiêu cực từ vật phẩm, dẫn đến stress, mâu thuẫn gia đình, mất ngủ. Ngược lại, tâm an và thực hành Phật Pháp đúng cách sẽ làm dịu năng lượng vật phẩm, mang lại an lành. Thực hành tụng kinh, thắp hương, phóng sinh, bố thí là cách cân bằng năng lượng, hóa giải sát khí, giúp gia đình bình an và năng lượng tích cực trở lại. Anh Quang yêu thích tượng kỳ dị và tranh rùng rợn, thường xuyên cảm thấy gia đình bất hòa, con trẻ hay quấy khóc. Sau khi tháo bỏ bức tượng và tranh, treo tranh phong cảnh và tụng kinh Đại Bi, gia đình anh nhận thấy sự nhẹ nhõm, hòa hợp tinh thần, giấc ngủ yên. Dị Hạnh mua tượng Phật Di Lặc và treo ở phòng khách không chỉ cảm thấy bình an, mà còn cải thiện mối quan hệ trong gia đình, minh chứng rằng vật phẩm tích cực có tác dụng củng cố năng lượng sống và tâm linh. Tranh ảnh và tượng u ám trong tháng cô hồn có thể gây ảnh hưởng tiêu cực đến gia đạo và tinh thần. Thực hành tụng kinh, thắp hương, làm phóng sinh, bố thí giúp cân bằng năng lượng, hóa giải sát khí. Phật Pháp nhắc nhở, chọn vật phẩm sống phù hợp với tâm, gia đạo sẽ yên, năng lượng tích cực sẽ chảy vào đời sống. Bài học rút ra, không gian sống là phản chiếu tâm trạng nội tại. Khi chọn vật phẩm, hãy quan sát trực giác, cân nhắc năng lượng và áp dụng Phật Pháp để giữ sự an yên. Quý đạo hữu, kênh Suối Nguồn Phật Pháp thân mến, trong đời sống, ai cũng có thể lỡ mua phải món đồ không nên trong tháng cô hồn, đồ cũ, quần áo trắng, dao kéo, tranh u ám. Quan trọng không phải là tránh sai lầm tuyệt đối, mà là cách chúng ta nhận diện và hóa giải sai lầm đó. Phật Pháp nhắc nhở, nhìn lỗi lầm là cơ hội để tu tập, nhìn lại chính tâm để điều chỉnh, từ bi với bản thân và thế giới xung quanh. Vì thế, nếu bạn đã lỡ mua món đồ cấm kỵ, đừng hoang mang hay sợ hãi, mà hãy hành động để chuyển hóa năng lượng tiêu cực thành tích cực. Các bước hóa giải cơ bản. Bước 1. Nhận diện món đồ và năng lượng. Quan sát trực giác. Khi nhìn món đồ, cảm giác nặng nề, sợ hãi, co rút là dấu hiệu năng lượng tiêu cực hiện hữu. Ví dụ, anh Tùng mua chiếc đồng hồ cũ vào tháng 7, cảm giác ngột ngạt, bức bối, nhận ra món đồ có năng lượng không phù hợp. Bước 2. Làm lễ thanh tịnh. Dùng nước muối, lá bưởi hoặc nước thanh tịnh để lau rửa món đồ. Tụng kinh Vu Lan, Đại Bi, Địa Tạng khi thực hiện nghi thức này để cầu năng lượng tích cực, hóa giải nghiệp xấu. Ý nghĩa Phật Pháp, nghi thức không chỉ thanh tẩy vật thể, mà còn thanh tẩy tâm thức người sở hữu, kết nối với năng lượng chánh niệm, từ bi. Bước 3. Phóng sinh hoặc bố thí. Nếu món đồ không còn cần thiết, có thể cho đi, bố thí hoặc trao tặng người khác. Phóng sinh, cá, chim, động vật nhỏ giúp xoa dịu năng lượng âm, gieo nhân lành. Ví dụ, chị Mai tặng áo dài trắng cho người nghèo. Sau khi làm lễ thanh tịnh, gia đình chị cảm thấy nhẹ nhõm, tinh thần phấn khởi. Bước 4. Hồi hướng công đức. Sau khi làm lễ thanh tịnh, phóng sinh, bố thí, hồi hướng công đức cho gia đạo, vong linh và chính bản thân. Phật Pháp nhấn mạnh, công đức không mất đi, mà sẽ chuyển hóa năng lượng xấu thành năng lượng an lành.
ông Hùng mua một bộ dao kéo mới trong tháng cô hồn. Sau vài ngày xảy ra tranh cãi nhỏ và tai nạn không đáng có trong bếp. Ông lo lắng tìm đến sư thầy, được hướng dẫn làm lễ tẩy bằng nước muối, thắp nhang, tụng kinh Vu Lan, cho bộ dao kéo cho người thân cần sử dụng, kèm lời cầu nguyện từ bi. Kết quả, gia đình hòa thuận trở lại, không còn tai nạn nhỏ, năng lượng bếp ấm áp. Bài học: năng lượng đồ vật không cố định, có thể chuyển hóa bằng tâm từ bi và nghi thức thanh tịnh đúng cách. Anh Long mua mảnh đất vào tháng 7, ngay lập tức gặp trục trặc pháp lý, gia đình bất an, giấc ngủ không yên. Hướng giải: thực hiện lễ phóng sinh 49 con cá chép, trả lại mảnh đất và hồi hướng công đức. Kết quả, gia đình anh Long nhẹ nhõm, trục trặc pháp lý được giải quyết suôn sẻ, tinh thần ổn định. Bài học: khi quyết định quan trọng gặp trở ngại trong tháng cô hồn, hóa giải bằng nghi lễ Phật Pháp và hành động từ bi sẽ xoa dịu nghiệp lực và năng lượng tiêu cực. Theo Phật Pháp, ý nghĩa các nghi thức như sau. Lễ thanh tịnh: Phật Pháp dạy rằng mọi vật thể đều có năng lượng, nên cần thanh tẩy để làm sạch nghiệp và sát khí tiềm ẩn. Tụng kinh Vu Lan, Đại Bi, Địa Tạng, cầu cho vong linh siêu thoát, tâm người an ổn. Ý nghĩa: năng lượng tích cực từ lời tụng, từ tâm thành sẽ xoa dịu ảnh hưởng tiêu cực từ vật phẩm. Phóng sinh và bố thí, gieo duyên lành, nuôi dưỡng lòng từ bi, giảm năng lượng xấu trong gia đình. Hồi hướng công đức của hành động không chỉ dành cho bản thân mà còn cho gia đạo, vong linh, giúp chuyển hóa năng lượng tiêu cực thành an lạc và bình yên. Tôi nhận thấy rằng người hiện đại thường quên rằng năng lượng vật thể và tâm thức liên kết chặt chẽ. Khi lỡ phạm, không nên hoang mang mà cần nhìn nhận sự kiện như một cơ hội để tu tập chánh niệm. Việc tụng kinh, thắp hương, phóng sinh, bố thí không chỉ là nghi lễ mà còn là công cụ giúp chúng ta thực hành từ bi, tỉnh thức và nâng cao năng lượng tích cực trong gia đạo. Ví dụ, một nhóm sinh viên thực hành tụng kinh, phóng sinh và bố thí trong tháng cô hồn, sau vài tuần gia đạo bình an, tinh thần nhẹ nhàng và năng lượng sống tích cực hơn. Lời khuyên thực tế: khi lỡ mua món đồ cấm kỵ dưới góc nhìn Phật Pháp, đừng sợ hãi, nhận diện năng lượng. Thực hiện nghi thức thanh tịnh, nước muối, lá bưởi, thắp hương, tụng kinh. Phóng sinh, bố thí hoặc trao tặng món đồ để gieo duyên lành. Hồi hướng công đức, chuyển hóa năng lượng xấu thành tích cực. Quan sát trực giác trong tương lai, lắng nghe cảm giác khi mua sắm vật phẩm, tránh tâm lý chạy theo giá rẻ hoặc hình thức. Khi thực hành đúng, năng lượng tiêu cực sẽ được hóa giải, gia đạo bình an, tâm an lành, năng lượng sống tích cực lan tỏa. Bạn thân mến, phạm lỗi không đáng sợ, quan trọng là nhận diện và hóa giải đúng cách. Các bước hóa giải gồm nhận diện, lễ thanh tịnh, tụng kinh, phóng sinh, hồi hướng công đức. Phật Pháp hướng dẫn chúng ta thực hành từ bi, tỉnh thức và chuyển hóa năng lượng tiêu cực thành tích cực, vừa bảo vệ tâm an, vừa bảo vệ gia đạo. Bài học rút ra: tâm an, lòng từ bi và chánh niệm là chìa khóa để hóa giải sát khí và năng lượng tiêu cực từ vật phẩm trong tháng cô hồn. Thưa quý đạo hữu kênh Suối Nguồn Phật Pháp, bạn đã cùng tôi bước qua hành trình tháng cô hồn, không chỉ là nghe những kiêng kỵ truyền thống mà còn là đọc hiểu những câu chuyện, trải nghiệm thực tế và phân tích Phật Pháp. Trong suốt hành trình, chúng ta thấy rằng tháng 7 âm lịch không phải để sợ hãi, mà là thời gian để tỉnh thức, cẩn trọng và nuôi dưỡng lòng từ bi. 7 món đồ kiêng kỵ đồ cũ, quần áo trắng, dao kéo, nhà đất, tranh u ám là lời nhắc để quan sát tâm, lựa chọn sáng suốt và tạo năng lượng tích cực trong gia đình. Như Phật dạy, chánh niệm là ánh sáng soi đường, từ bi là sức mạnh chữa lành. Và chính trong ánh sáng đó,
chúng ta học cách nhìn nhận những món đồ, những hành động và cả những lỗi lầm như cơ hội để tu tập tâm thức. Bài học quan trọng từ các câu chuyện minh họa. Anh Tín và đồng hồ cổ. Mua đồng hồ cũ, gây mất ngủ. Gặp ông lão buồn xuất hiện bên đồng hồ. Hóa giải bằng cầu siêu, trả lại món đồ. Bài học không chỉ vật thể mà tâm thức kết nối năng lượng, trực giác cảnh báo quan trọng. Chị Mai và áo dài trắng, màu trắng làm tâm lạnh buốt, gặp ác mộng. Giải pháp, lễ thanh tịnh, tặng áo cho người nghèo. Bài học, màu sắc và hình ảnh tác động đến tinh thần, lựa chọn đúng giúp năng lượng gia đạo hài hòa. Ông Hùng và dao kéo, dao sắc mang sát khí, gây xung đột, hóa giải bằng nghi thức, trao cho người khác. Bài học, công cụ vật chất có năng lượng, lòng từ bi và nghi thức biến sát khí thành năng lượng tích cực. Anh Long và mảnh đất tháng cô hồn, giao dịch bất động sản trong tháng cô hồn gặp trục trặc pháp lý, gia đạo bất an. Hóa giải bằng lễ phóng sinh, trả lại đất. Bài học, quyết định lớn nên đi từ tâm an, pháp lý và năng lượng. Chị Lan và tranh u ám, treo tranh rừng mờ u ám, gia đình mất ngủ. Hóa giải bằng tháo tranh, tụng kinh. Bài học, không gian sống ảnh hưởng trực tiếp đến tâm thức. Chọn năng lượng tích cực cho ngôi nhà là cách tu tập hàng ngày. Cốt lõi của bài học rút ra theo giáo lý Phật Pháp là chánh niệm, quan sát món đồ, quan sát tâm trước khi mua sắm. Nhận diện cảm giác tiêu cực là dấu hiệu để hành động đúng, tránh nghiệp xấu tích tụ. Từ bi, hóa giải sát khí bằng lòng từ bi, bố thí, phóng sinh. Phật Pháp nhấn mạnh từ bi không chỉ dành cho người khác mà còn cho chính mình và vật thể xung quanh. Vô thường, impermanent, mọi vật chất và năng lượng đều thay đổi, không cố định. Do đó, năng lượng tiêu cực từ món đồ có thể chuyển hóa nếu chúng ta biết cách, không cần sợ hãi hay hoảng loạn. Nghiệp và nhân quả, hành động mua đồ trong tháng cô hồn có thể phát sinh nghiệp nhỏ hoặc ảnh hưởng tinh thần gia đạo. Hóa giải bằng lễ thanh tịnh, tụng kinh, phóng sinh, hồi hướng công đức là cách chuyển hóa nghiệp xấu thành thiện nghiệp. Tháng cô hồn là bài tập sống thực hành Phật Pháp, nơi năng lượng, tâm thức và hành động kết nối mật thiết. Thưa quý đạo hữu đang lắng nghe kênh Suối Nguồn Phật Pháp, bạn cần biết sống tỉnh thức, không sợ hãi. Tháng 7 âm lịch không phải để lo sợ mà là cơ hội thực hành chánh niệm. Hãy quan sát và lắng nghe trực giác khi mua đồ. Cảm giác nặng nề hay co rúm là dấu hiệu cảnh báo. Đừng bỏ qua trực giác, đó là ngôn ngữ của tâm và năng lượng xung quanh. Hãy hóa giải đúng cách, làm lễ thanh tịnh, tụng kinh, phóng sinh, bố thí, hồi hướng công đức. Đây không phải mê tín mà là thực hành tâm linh, chuyển hóa năng lượng và tu tập lòng từ bi. Chọn năng lượng tích cực cho ngôi nhà và gia đình. Tranh ảnh, đồ vật, màu sắc nên hài hòa, tươi sáng, mang niềm vui và bình an. Không gian sống là phản chiếu nội tâm, giữ năng lượng tích cực, giúp tâm bình an. Nhìn mọi việc như cơ hội tu tập. Mỗi món đồ lỡ mua, mỗi sai lầm nhỏ là bài học về chánh niệm, từ bi và vô thường. Anh Bình mua một bức tranh có hình ảnh rừng tối tăm vào tháng cô hồn. Cả nhà mất ngủ và căng thẳng. Anh được khuyên làm lễ thanh tịnh bức tranh bằng nước muối, thắp nhang, tụng kinh Vu Lan, treo tranh phong cảnh tươi sáng, tượng Di Lặc hiền hòa, phóng sinh vài con cá, hồi hướng công đức cho gia đạo. Kết quả, gia đạo bình yên, giấc ngủ ổn định, mọi người tinh thần nhẹ nhàng, vui vẻ. Thông điệp, sự an lành khởi đầu từ tâm, từ chánh niệm và từ bi. Đồ vật không tự nó mang sát khí, mà năng lượng của chúng phụ thuộc vào tâm ta và cách ta ứng xử. Kính thưa, các bạn đang theo dõi video này trên kênh Suối Nguồn Phật Pháp. Tháng cô hồn không phải để sợ hãi, mà để tỉnh thức. 7 món đồ kiêng kỵ, đồ cũ, quần áo trắng, dao kéo, nhà đất, tranh u ám
là nhắc nhở để sống chánh niệm và từ bi. Nếu lỡ mua thì cần nhận diện năng lượng tiêu cực, làm lễ thanh tịnh, tụng kinh Vu Lan, Đại Bi, Địa Tạng, phóng sinh, bố thí hoặc cho đi món đồ, hồi hướng công đức cho gia đạo và vong linh. An tâm là nơi khởi đầu mọi điều tốt đẹp. Sống từ bi, sống tỉnh thức, sống nhẹ nhàng với người, vật và đời. Tâm an là ánh sáng bất diệt, không có sát khí nào len lỏi được. Hãy nhớ, tháng cô hồn là dịp để soi rọi nội tâm, thực hành từ bi và chánh niệm để gia đạo an yên, tâm thức sáng trong. Mỗi món đồ, mỗi hành động đều là cơ hội tu tập và gieo nhân lành. Khi tâm bình an, vật phẩm nào cũng trở nên vô hại và năng lượng sống quanh ta tràn đầy yêu thương. Nếu thông điệp này đã chạm đến trái tim của bạn, xin đừng quên bấm nút đăng ký kênh Suối Nguồn Phật Pháp và chia sẻ nội dung video này đến những người thân của bạn để chúng ta có thể gặp lại nhau trong hành trình chiêm nghiệm và cùng tắm mát dưới dòng suối nhiệm màu của Phật Pháp. Nếu bạn thấy hữu ích, hãy bấm like, comment và thực hành những hành động an lành. Chúc bạn và gia đình một tháng 7 âm lịch an nhiên, sáng trong và đầy ý nghĩa. Hẹn gặp lại các bạn ở những video khác trên kênh Suối Nguồn Phật Pháp.